이 복음의 시대를 만나서 율법의 행위로 인생을 여러분이 살게 되면 더 큰 사망의 법이 여러분을 덮치고 지옥 권세가 여러분을 사로잡고 멸망의 길로 끌고 Nếu các bạn hành động theo luật pháp ở trong cái thời đại phúc âm như thế này thì các bạn ngược lại sẽ phải đi vào luật pháp của tử mạng và nhận lấy những quyền thế của địa ngục. 구원을 강조하는 교회 성도들은 결국은 멸망 상태로 이어가고요. 가문의 저주를 끊을 길이 없어서 자녀들이 다 교회를 이탈해 가는 겁니다. Vì vậy những cái thánh đồ mà càng nhấn mạnh về cái sự cứu rỗi thông qua những cái hành vi của luật pháp này, họ sẽ càng bị diệt vong và khiến cho con cái của họ càng rời bỏ đi. Vì vậy bây giờ sứ đồ Paulo 라고 주장했었던 과거의 옛사람을 다시 설명하고 복음을 다시 재해석하게 되는 겁니다. Vì vậy sứ đồ Paulo đã tái lập lại cái sự phân tích và phân tích về con người, về hành động của họ. 율법의 행위는 Những hành động của luật pháp, 한마디로 말하면 nếu như để nói một lời thì 속에서 nó ở trong một cái sự kiện rất là lớn lao và cực kỳ nguy hiểm mà chúng ta không thể thoát ra khỏi nó được. 그러나 Nhưng 복음은 phúc âm thì 아무리 무서운 사건이 있다 할지라도 cho dù có 하나님의 능력이 되기 때문에 빠져나올 수 있게 됩니다. nhưng phúc âm thì sẽ luôn cứu rỗi cho tất cả những con người có thể thoát ra khỏi nó. 그래서 오늘 본문에 사도행전 13장 오늘 24절부터 41절에 보면 회개가 나오고요. 세례라는 단어가 나오고 성령이라는 단어가 나옵니다. Vì vậy trong bài học của chúng ta ngày hôm nay trong công vụ các sứ đồ chương 13 phần 24 đến phần 41 có xuất hiện từ hối cải, từ xá tội và từ thánh linh. 때 나온 메시지가 똑같습니다. Và nó hoàn toàn giống với cái thông điệp ở trong Kinh Thánh mà chúng đang trao cho chúng ta. 사도행전 2장 36절을 여러분이 한번 확인해 보십시오. Chúng ta cùng đọc công vụ các sứ đồ chương 2 phần 36. 이스라엘 온 집은 확실히 정령 알아야 됩니다. Vì vậy hỡi nhà Israel, hãy biết rằng Chúa Giêsu này, người mà các anh em xử tử trên cây cột, đã được Đức Chúa Trời lập làm Chúa và Đấng Kitô. 그리스도되게 하셨느니라 하니라. 그래서 38절을 한번 확인하십시오. 사도행전 2장 38절 베드로가 이르되 이제는 반드시 너희가 회개해야 된다. 네. 십자가에 우리의 구원주, 우리의 구세주, 우리의 구원자, 우리를 구원하러 오신 예수님을 십자가에 너희가 못 박아 죽였으니 회개하라는 겁니다. 회개하고 예수 그리스도의 이름으로 너는 반드시 세례를 받아야 죄 권세에서 벗어날 수 있다. 죄 권세에서 벗어나야 성령을 선물로 받는 것이다. 네. 회개는 딱 정확하게 말하면 무엇을 회개라고 하느냐면 삶의 방향을 근본적으로 창세기 3장 15절로 이제는 바꾸라는 겁니다. 바로 네가 회개에서 이제는 벗어나고 싶거들랑 뱀의 머리를 깨트려라. 네. 삶의 방향을 근본적으로 사실적으로 이제는 네가 가져야 된다라는 거예요. 하나님의 능력과 권세를. 그래서 회개는 창세기 3장 15절로 네가 바꾸지 아니하면 창세기 4장 7절에 죄의 권세를 가진 사탄이가 너를 덮쳐버리고 죽여버린다.
창세기 3장 15절을 갖고 있지 못하면 선을 행할 수가 없어요. 선을 행하지 못하니까 결국은 왜 선을 행하지 못하느냐면 죄의 권세에 묶여 있기 때문에 이 원죄가 끊임없이 자범죄 속으로 끌고 들어가니까 자범죄 속에 묶여 있으면 가문의 저주를 타고 여러분 재앙이 오는 겁니다. 여러분이 병원 가보세요. 여러분 부모 중에 어떻게 무엇으로 죽었느냐고 그걸 물어보잖아요. 틀림없이 그 부분이 와 있어요. Không thể sai được rằng cái vấn đề đấy đã xảy ra. Cái thế lực của sự nguyền rủa này. Và khi chúng ta thoát khỏi được cái căn bản của nó, đó chính là cái sự hối cải. Có như vậy thì chúng ta mới nhận được ân huệ của Đức Chúa Trời ở trong Sáng Thế Ký chương 6 phần 8. 창세기 3장 15절 복음을 가지고 있어요. 그 복음의 능력을 체험하는 사람에게 은혜를 주시는 겁니다. 은혜를. Và chắc chắn Đức Chúa Trời sẽ chỉ trao ân điển cho những người trải nghiệm được năng lực của phúc âm. Sáng Thế Ký chương 3 phần 15. Hãy cùng xem Roma chương 16 phần 20. Đức Chúa Trời sẽ trao ân điển cho ai? 평강의 하나님께서 속히 사탄을 너희 발 아래 상하게 하시리라. Về phần Đức Chúa Trời đấng ban bình an, không lâu nữa Ngài sẽ dày đặc sa tăng dưới chân anh em. 똑같은 창세기 3장 15절을 말씀하고 있는 겁니다. 이것을 안 하면 여러분이 둘째 사망에 갇힌다니까요. 요한계시록 21장 8절. Khải Hoàn chương 21 phần 8. 여러분 영혼 깊은 곳에는 두려워하는 것이 있어요. Ở trong nội tâm của các bạn, nơi sâu thẳm nội tâm của các bạn có một nỗi sợ hãi. 그리스도의 영이 있으면 두려워하는 순간마다 그걸 사로잡아 그리스도의 이름으로 깨트리는 겁니다. Khi chúng ta có linh hồn của Đấng Kitô ở trong chúng ta thì mỗi lần chúng ta cảm thấy sợ hãi, nó sẽ phá vỡ tất cả những nỗi sợ đó. 믿지 아니하는 영혼이 가득해요 내 마음에 생각에 정신에. Mà những cái suy nghĩ không tin tưởng, không có đức tin luôn chiếm lấy trái tim và suy nghĩ của chúng ta. Và chúng ta không thể hành động được, vì vậy nó khiến cho chúng ta trở nên làm những hành động độc ác. 비교식, 열등감 이런 거. 여기에서 살인이 일어나는 거예요. 그래서 결국은 그런 것을 자신이 숨기려고 하다가 음행하는 자들에게 걸려드는 겁니다. 그래서 자꾸 자신의 개인의 문제가 찾아오니까 점쟁이를 찾아가 보고 구설해보고 제사를 지내고 부적을 써갖고 다니고 이상한 종교인들을 통해서 결국은 여러분은 점술가들과 우상숭배하는 거짓말하는 자들에게 완전 장악돼 버리는 거예요. 이게 종교입니다. 여러분, 사람이 종교에 빠지면 못 빠져나옵니다. 종교는 마약보다 더 무서운 겁니다. 그래서 오직 마약을 능가하는 그리스도만 가능합니다. 그래서 저는 옛날에 제가 불교인이었었기 때문에 불교는 진리가 아니라는 걸 저는 확실히 아는 사람입니다.
왜 불교가 있느냐? 진리를 찾으려고 불교가 있는 거예요. 여러분 불교 속에라도 안 있으면 살인의 광기가 여러분 발작 증세를 일으키는데 그 누가 감당할 수 있겠습니까? 그래서 나를 지켜야 되기 때문에 불교가 앉아 있는 겁니다. 그거라도 안 하면 거짓말쟁이가 되고 사회에 아주 악을 저지르는 자가 되는 겁니다. 그래서 종교는 사회를 유지하고 자기 자신을 유지하고 있으라고 종교가 있는 겁니다. Tôn giáo tồn tại là để khiến cho con người 만일 천리교가 없었다면 여러분 길거리에서 그 쓰레기는 어떡할 겁니까? chỉ giữ lấy cái tôi của bản thân mình. 천리교 신도들은 전부 다 찢게 갖고 길거리에서 담배꽁초, 바카스병 이런 거 다 자기 백에다가 짊어지고 다닙니다. 주워서. 여러분, 여호와의 증인 보십시오, 여러분. 여호와의 증인들이 헌혈을 받으면 여러분 피가 모질라요. 지금 지상에. 걔들은 수혈을 거부하잖아요. 피를 먹지 말라 그랬더니 수혈을 거부하는 거예요. 얘들이 이 정도예요. 이 종교는. 그래서 여호와의 증인들 때문에 여러분이 병원 가서 수혈을 받을 수 있는 혜택이에요. 그래서 저는 진리는 여러분 자유하는 거예요. Đối với tôi, chân lý đó chính là sự tự 진리를 do. 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Và chân lý sẽ khiến cho các người được tự do. Đây chính là một phúc âm. 복음을 가진 우리는 Và chúng ta có phúc âm, 정말 매력 있고 힘 chúng 있고 ta có 당당하고 mê lực, 정말 có sức mạnh, có niềm tự thật, nó có sự tự tin và có sự mê lực tuyệt vời. 우리는 여러분 Và chúng ta 삶의 방향을 근본적으로 복음 속에 있기 때문에 요한복음 5장 24절에 옮겨온 자들입니다. 옮긴 자들. Vì vậy chúng ta biết được cái phương hướng của cuộc đời của chúng ta và biết được cái phúc âm ở trong Gioan chương 5 phần 24. 사망에서 생명으로 옮긴 자들입니다. Chúng ta là những người được chuyển đổi từ tử mạng đến sinh mệnh. 죄와 사망의 법에서 우리는 해방을 받은 자들입니다. Chúng ta là những người được giải phóng khỏi tội lỗi và cái chết. 심지어 Trong Roma chương 8 phần 2. 5장 6절엔 뭐라고 돼 있습니까? Roma chương 5 phần 6. 우리에게 Đối với chúng 주어진 ta, 비밀입니다. đây là một bí mật. 이미 우리는 연약한 존재였다가 Vì chúng ta vốn dĩ là những thể tồn tại yếu đuối. 완전 새로운 힘을 공급받을 수 있는 능력의 사람이 되었다라는 Và chúng ta đã trở thành những người có thể nhận được sự cung cấp về sức mạnh, nhận được cung cấp sức mạnh từ Đức Chúa 로마서 Trời. 5장 8절에도 뭐라고 돼 있습니까? Roma chương 5 phần 8. 우리가 아직 죄인 되었었을 때 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 말미암아 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 뭐예요? 확증 나타나 주셨다. Và Đức Chúa Trời đã cứu lấy chúng ta và chết trên thập tự giá vì chúng ta từ khi chúng ta còn là những tội nhân. 보화처럼 내버려두지 아니하신다고 약속하셨습니다. Vì vậy Đức Chúa Trời hứa là sẽ không bao giờ để yên chúng ta, bỏ mặc chúng ta. 로마서 8장 39절에도 어마어마한 것을 우리에게 Roma chương 8 phần 39. 그리스도 예수 안에 있는 하나님의 사랑에서 너를 끊을 수 없다. 높음이나 깊음이나 다른 어떤 피조물이라도 우리 주 그리스도 예수 안에서 뭐예요? 안에 있는 하나님의 사랑에서 그 무엇도. 그래서 모든 만물이 이제는 여러분 때문에 복종하기 시작하는 거예요. 여러분이 하나님의 자녀된 신분과 권세를 가지고 세계복음화에 나는
쓰임 받는 하나님의 절대 일꾼이다 이거 확인하면요, 돈이 만물들이, 돈도 만물이에요 여러분, 복종하고 여러분에게 필요를 따라 채우는 것이 만물들입니다. 아니 만물을 복종케 해놨다고 그러는데도 돈을 쓸 줄도 모르고 늘 돈이 있으면서 돈이 없다고 그랬었고, 무슨 그게, 그런 거짓말을 절대 하지 마세요. 네. 돈은 써야 여러분이 기도도 되는 거예요. 쓰지도 않고 주시옵소서만 하면 되겠어요? 내가 오늘 아침에 나오면서 그랬어요. 유순아, 너 새가족반 좀 제대로 가르쳐라. 어떻게 돈 내는 사람이 없냐? 그런 말을 저는 할 수 없습니다. 하나님 자녀 맞냐? 맞습니다. Người có đúng là con của Đức Chúa Trời 아니, không? Vâng, đúng ạ. 18년이 됐으면 목사님 예수사랑교회가 탄생되게 하셔서 감사하고, 예수사랑교회에 와서 내가 복음을 만나 이 정신병약도 끊고 내가 지금 이렇게 행복하고 기쁩니다. 초콜릿 하나 드십시오. 아니, 이런 사람이라도 있어야 될 거 아니냐? 하나님이 주시잖아요. Đức Chúa Trời trao cho chúng ta. 그래도 섭섭하다. Có dù vậy thì tôi vẫn thấy rất là 그러면서 제가 buồn bã và đáng tiếc. 사람이 살아나고 회복되는 것이 아름다운 것이지, 그 초콜릿을 준다고 그게 아름다운 사람이, 초콜릿만 주고 사람이 변하지 않는다면 그게 무슨 아름다움이겠습니까? 딱 그러길래 또 한 방 먹었냐 말이야. 그래도 참 너도 알다시피 나는 삥은 뜯지 않지. 내가 참 많이 변했다 김석원이가. Tôi đã thay đổi rất nhiều. 날 너 돈 어디다 숨겼는가? 이런 것만 찾아다니면서 책장 열어보고 거기서 몇십만 원 나오면 거기서 꼽을 치고, 그랬던 내가 이제는 그런 거에 관심이 없는 사람으로 변한 게 기적이다. Thật là kỳ tích khi tôi từ một kẻ đã tìm kiếm những cái số tiền giấu giếm của người khác ở trong hộc tủ, nhưng bây giờ tôi thậm chí còn không quan tâm đến những điều đó. Bởi vì tôi ở trong Gioan chương 1/12. Trong cơ thể tôi, 요한복음 1장 12절 13절이 살아서 생명력 있게 능력으로 움직이고 있습니다. vì trong cơ thể tôi có Gioan chương 1/12 nên tôi có được sức mạnh của sinh mệnh. 옛날에는 누가 먹자 소리 안 해도 섭섭하고 삐지고 쟁쟁거렸던 저였습니다. Tôi đã từng rất hay giận dỗi và gây rối và cả giận dỗi khi có một ai đó nói với tôi rằng là hãy ăn đi. Tôi đã từng là một kẻ rất kỳ lạ, 그런데 không bình thường. Nhưng bây giờ trong cơ thể tôi đã có phúc âm chương 1/12 살아 움직입니다. và phúc âm đó đang sống và dẫn dắt tôi. 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님 자녀 되어지는 권세를 주셨으니. Bởi vì Đức Chúa Trời đã trao cho tôi quyền thế để được làm con cái của Đức Chúa Trời. 정으로나 사람의 뜻으로 나지 아니하고 오직 너는 하나님께로 난 자. Và chúng ta đã chính là những người được sinh ra từ Đức Chúa Trời. 말씀이 육신이 되어 Ngôi lời trở thành lời phàm và ở giữa chúng ta thấy vinh quang của Ngài là vinh quang mà con một nhận được từ Cha, và Ngài cũng đầy tràn ân huệ và sự thật. 저는 제 몸에다가 하나님의 말씀으로 말을 해요. Trong cơ thể tôi nói những lời của Đức Chúa Trời.
Từ sau đó, tôi đã thực sự hồi phục rất là nhiều. Và cái sự biến đổi đã xảy ra, sự thay đổi đã diễn ra. 거짓말도 많이 했던 제가 Tôi đã từng là một người nói dối rất là nhiều, nhưng bây giờ tôi đã không còn như vậy nữa. 그래서 điều đó đã 요한복음 biến mất. 14장 16절 17절을 여러분 언제나 은혜 가운데 있게 하세요. Thì Giăng chương 14 phần 16. 영원히 우리와 함께 보혜사가 계십니다. Và 내 몸에 Cha sẽ là 보혜사가 một sự giúp đỡ 임장하셔야 khác. 돼요. Tôi sẽ xin Cha và Ngài sẽ ban cho một sự trợ giúp 나를 가르쳐 주시고 나에게 khác để trợ 모든 giúp anh 것을 em mãi mãi. 하시는 보혜사. Đó là sự giúp đỡ mãi mãi, một sự trợ giúp mãi mãi của Đức Chúa 이 Trời. 보혜사가 여러분 함께 하시면 Nếu như sự trợ giúp này luôn ở cạnh chúng ta, thì chúng ta cũng có được cái sức mạnh có thể phá vỡ tất cả mọi công việc của ma quỷ. 마귀의 일이라는 것을 가르쳐 주잖아요. Đức Chúa Trời đã dạy cho chúng ta về công việc của ma quỷ. 마귀의 생각이 틈타면 그 생각을 사로잡아 바꾸잖아요. Và những ma quỷ sẽ lợi dụng những cái kẽ hở để sai khiến chúng ta. 여러분 참 그래서 보혜사 성령 하나님이 Vì vậy 참 Đức Thánh 왕의 Linh 권세를 늘 사용할 수 있도록 우리를 늘 충만케 하는 겁니다. Ngài luôn khiến cho chúng ta được sung mãn để chúng ta có thể sử dụng được quyền thế của vua. 마가복음 10장 45절에 나의 대속자가 계시잖아요. Mark chương 10 phần 45. 서거나 너는 두려워하지 말라. Sóc quân à, ngươi đừng có lo sợ. 하나님의 아들 독생자를 이 땅에 내어 주셔서 십자가라는 죽음을 통하여 대속주가 되었으니 너의 대속주가 되었으니 어떤 상황 속에서 너는 두려워하지 말고 십자가에서 모든 문제를 다 이루신 예수 그리스도를 찬양할지어다. Đức Sâu Cô Xe Cuồn, ngươi đừng có lo sợ gì cả, bởi vì con độc sanh của Đức Chúa Trời đã được gửi đến đây, chết trên thập tự giá, đó là Chúa Giêsu của chúng ta. Vì vậy ngươi hãy tán dương Ngài. Hỡi những người nhận được ân điển của Đức Chúa, vì sao ngươi lại bị buồn bã và tổn thương chỉ vì những thứ mà không phải ân điển của Đức Chúa Trời? Xin chúc phúc cho ngày hôm nay, cái sự chúc phúc này cũng được trở thành của các bạn. Giăng chương 14 phần 6. Chúa Giêsu phán rằng tôi là đường đi, là chân lý, là sự sống. Vì vậy tôi luôn tiết kiệm một cách mãi mãi. 사람에게도 중요하지만 영원한 저축이 나에게도 중요해요. Con người cũng rất là quan trọng, tuy nhiên cái sự tiết kiệm vĩnh cửu còn quan trọng hơn. 예수님의 그 십자가 보혈과 여러분 부활이 내 몸에 왔잖아요. 내 몸에. Và sự hồi sinh của Đức Chúa đã đến với cơ thể của chúng ta. 그래서 우리에게는 그런 회개가 있을 때 khi chúng ta có sự hối cải thì cái sự xá tội và xá tội là gì? 창세기 3장에서 창세기 3장을 늘 씻어내라는 거예요. Lễ rửa tội là gì? 창세기 6장 나 중심, 물질 중심 성공을 위해서 사람을 죽이려고 하는 더러운 것들을 자꾸 씻어내라는 겁니다. Đó chính là việc xóa bỏ tất cả những thứ khiến cho chúng ta muốn giết người khác, chỉ coi trọng bản thân và thành công của riêng mình. 사도행전 13장 10절에 나의 상태를 빨리 씻어내라는 겁니다. Công vụ các sứ đồ chương 13 phần 10. 거짓과 악행이 가득한 자여 마귀의 자식으로 너는 살지 말라고 đầy dẫy sự lừa đảo và độc ác. Ngươi là con của ác quỷ, là kẻ thù của mọi điều công chính. Ngươi có ngưng làm công việc các đường lối ngay thẳng của Đức Giê-hô-va hay không? Công vụ các sứ đồ chương 16 phần 18. Cô cứ làm thế trong nhiều ngày cuối cùng. Phaolô của mình quay lại rằng, nhân danh Chúa Giêsu Kitô, ta ra lệnh cho ngươi ra khỏi cô ta.
사도행전 19장 9절에 Công vụ các sứ đồ chương 19 마음이 phần 9. 딱딱해지고 굳어질 때마다 그리스도의 이름으로 온유하고 부드러운 마음을 가지라고 명령하는 겁니다. 그런데 오늘날 이 세례를 종교 의식으로만 그냥 바꿔버렸습니다. Nhưng ngày này thì những cái lễ rửa tội này đều được biến thành những thủ tục của 그래서 tôn 지금 giáo. 교회들은 Vì vậy các nhà thờ thì ngày nay đã không còn sức mạnh, không có sự mê lực. 사회로부터 국가로부터 인정도 못 받고 버림을 받는 Chúng ta bị bỏ rơi bởi xã hội này, bởi chúng ta bị xã hội và các quốc gia này bỏ rơi. 생명의 길로 너는 들어갈 수 있는 길을 선택하라는 거죠. Ngài nói chúng ta hãy chọn con đường đi đến sinh mệnh. 요한복음 8장 44절 너희는 너희 아비 마귀 거짓말쟁이 Giăng chương 8 phần 육신장애 44. 살인자 이걸 씻어내라는 거잖아요. Chúng ta phải phá bỏ cái điều này. 그래서 갈라디아서 2장 20절을 덧입는 겁니다. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 이제는 내가 산 것이 아니라 내 갈라디아서 안에 2 phần 그리스도가 20. 사신 것이다. Tôi bị đóng đinh trên cây cột cùng với đấng 이것을 Kitô. Tôi 여러분이 sống thì không phải là 선포해야 tôi nữa. 죄의 권세에서 벗어날 수 있는 겁니다. Chúng ta phải truyền đạt cái điều này, chúng ta mới có thể thoát khỏi được tội 그래서 lỗi. 씻어내는 사람만이 갈라디아서 2장 20절 속에 있는 거예요. Galati chương 2 phần 20. 이때부터 여러분 세례를 받고 죄 사함을 받으라는 뜻이 그 말입니다. Và nhận lễ rửa tội đó chính là chúng ta được xá tội. 사도행전 2장 Công vụ 38절에 các sứ đồ chương 2 말씀드렸잖아요. phần 38. 그러면 성령을 선물로 받으리라. Vì vậy hãy nhận lấy Thánh Linh như một món quà. Chúa Giêsu là đấng 드디어 Kitô. 이제는 나오게 되는 겁니다. Khi đó chúng ta nói được điều này. 고린도전서 12장 3절에도 잘 나와 있어요. 누구든지 예수를 그리스도라 할 수 없느니라. 성령이 아니고서는 예수는 그리스도 Giêsu là đấng Kitô. 할 수 없느니라. 그럼 여러분은 지금 예수는 Chúa 그리스도 Giêsu là đấng Kitô. 이거 고백을 했다면 Nếu như chúng ta đã dạy bày điều này, bày tỏ điều này, thì hãy từ hôm nay các bạn có thể đấu tranh thuộc linh và trở thành những quân lính tuyệt vời nhất và mê lực, đầy mê lực. 반드시 야고보서 4장 7절에 마귀를 대적하는 자가 되십시오. Và chúng ta sẽ trở thành những người đối đầu với ma quỷ. 하나님 말씀에 순복하지 못하게 내 영혼을 틀어잡고 있다면 그놈을 깨뜨리고 하나님 말씀에 순복하십시오. Hãy tuân thủ và phục tùng lời giảng của Đức Chúa Trời để đấu lại được với ma quỷ. 저는 신앙생활을 많이 이렇게 점검해 봅니다. Tôi đã trải nghiệm rất nhiều những công 다른 việc về 사람 tín ngưỡng. 점검보다 저를 점검해요. Tôi so với người khác, tôi tự kiểm điểm lại bản thân rất là nhiều. 사람이 욕심이 있는 게 많죠. Và con người có rất nhiều lòng tham. 그럴 때마다 Những lúc như vậy, 하나님의 말씀으로 인침을 받은 김 목사야. 너는 정신 차려. 옛사람의 틀을 깨뜨려. 하나님 말씀에 순복할지어다. và chúng ta hãy phục tùng lời giảng của Đức Chúa Trời, phá vỡ đi những cái tinh thần và cái kẽ hở của con người. 그리하면 혈과 육의 싸움이 아니라 하늘의 악한 영들과의 싸움이니. Có như vậy chúng ta sẽ đấu tranh được với những Yohan- kẻ ác. 요한계시록 20장 2절에도 보면 여러분 참 Khải Hoàn chương 20 phần 2. Thật là gọn gàng. 여러분 안에서 그렇게 꿈틀거리는 놈을 잡아보니까 뭐예요? 옛뱀이요, 마귀요, 사탄이라 그러잖아요. Và những kẻ khiến cho chúng ta xuất hiện trong giấc mơ của chúng ta đó chính là những con ma quỷ, sa tăng, là những con rắn. 옛뱀이요, 마귀요, 사탄. Đó chính là ma quỷ, là sa tăng và là con rắn. 육신의 생각은 사망이요 하나님과 원수가 되는 것을 잡아보니까 요놈이라는 겁니다. Khi chúng ta bắt được những kẻ thù của xác thịt, của Đức Chúa Trời, đó chính là xác thịt, đó chính là con rắn và con rắn sa tăng.
Nếu như chúng ta không nắm được nó thì cá nhân của chúng ta sẽ chỉ muốn xây dựng lên tháp Babel của bản thân mình 자기를 다 포장하고 và luôn 신비롭게 만들어 놓고 khiến cho chúng ta trở nên thần bí, 여러 lừa dối 가지 người 지식 khác và hóa trang bản thân mình để lừa dối người khác, 따라오게 만들다가 khiến cho người khác đi theo mình và cùng nhau bị sụp đổ. 자, 오늘 복음 중에 복음이 무엇입니까? Và hôm nay phúc âm chính là 예수님이 gì? 우리의 Chúa Giêsu đến với chúng ta 생명의 결합체요. là một cái kết hợp, sự kết hợp của sinh mệnh. 변호사라는 겁니다. Và Đức Chúa Trời của Chúa Giêsu của chúng ta là một vị luật sư. 그리스도께서 나를 위하여 모든 Đức Chúa 걸 Kitô của 대변하고 chúng ta đã vì chúng ta 막아주고 mà ngăn cản tất cả 피할 mọi 수 thứ 있는 길을 và 열어주셨다. mở cho con đường để chúng ta có thể tránh được những cái tai họa. 그래서 반드시 그리스도를 영접한 사람들에게는 언제나 항상 함께 역사해 주시겠다라는 게 그분의 약속입니다. Và vì vậy Ngài đã hứa với chúng ta sẽ dẫn dắt cho những người nghênh tiếp Ngài và sẽ ở cùng với Ngài. 오직 우리는 그리스도를 믿는 믿음으로 이제는 의롭다 된다고 그분이 이미 해결해 놓은 상태를 말씀하고 있는 겁니다. Đây chính là trạng thái mà Ngài đã giải quyết và xử lý cho chúng ta. 오늘 사도행전 2장의 베드로의 설교와 사도행전 7장 스테반의 설교와 오늘 본문의 설교의 주제는 뭡니까? 그리스도를 통해서 너는 구원받아라는 겁니다. Và cái hôm nay bản phần nội dung chính của chúng ta ngày hôm nay đó là hãy thông qua Đấng Kitô mà hãy nhận lấy sự cứu rỗi. 그래서 오늘 설교의 그 주제가 바로 구원이고 설교의 중심이 뭡니까? 그리스도입니다. 그리스도. Và cái trọng tâm của truyền giáo và giao giảng đó chính là sự cứu rỗi của Đấng 역사적 Kitô. 사실 안에서 증거한 창세기 3장 15절을 말씀하고 있는 겁니다. Vì Đức Chúa Trời sáng thế ký chương 3 phần 15 đang nói đến chúng ta ở trong sự thực này. 이 Đạo 그리스도 Kitô của chúng 운동은 ta, 추상적이거나 자신의 đạo tin lành của 뜻에 chúng 따른 ta 세상적 이치를 설명하는 것이 아니라는 겁니다. không phải nói những điều đồng nhất với thế gian. 하나님의 역사적 사실 속에서 증거를 주신다 이 말이에요. 각 개개인에게. Đức Chúa Trời trao cho mỗi cá nhân chúng ta những chứng cứ về lịch sử. 그런데 이스라엘 사람들은 Nhưng những người 하나님의 Israel 역사를 다 알고 있는데 biết về lịch sử của Đức Chúa Trời nhưng 있는데 họ 그 biết 안에 đó, 있는 nhưng ở trong đó 그 하나님의 뜻을 모르고 họ không biết được ý của Đức Chúa Trời, ý muốn của Ngài. 전혀 그 하나님의 역사 속에 있는 그 의미, 그 뜻, 그 계획을 전혀 알지 못한 채 교회당만 왔다 갔다 한다라는 거예요. 그래서 그분의 역사를 어떻게 설명했습니까? 털 깎는 자 앞에 잠잠한 양같이 그렇게 표현해요. 그가 찔림은 우리의 죄악의 허물을 위함이라. 네. 이스라엘 백성이 애굽 땅에서 나왔다는 그 의미가 무엇이냐? 40년 광야에 가두시고 거기에서 진행하셨던 그분이 누구시냐? 요단을 건너게 하시고 여리고성을 무너뜨리고 가나안 땅을 정복하게 하신 그 분의 그 뜻이 무엇이냐? 이걸 지금 말하는 겁니다. 반드시 하나님의 역사 속에서는 말씀을 듣고 사건을
사건을 계시로 네가 받아야 네가 산다라는 거예요. 在神的历史当中聆听神的话语，在事件中得到神的启示，你才能存活。 그래서 아무리 무서운 사건 속에서라도 예배를 통하여 하나님의 말씀을 듣고 그 사건 속에서 하나님의 말씀에 계시를 받으면 너는 산다라는 거예요. 就算发生了恐怖的事件，但是通过礼拜聆听神的话语，得到神的启示，你就能存活。 그래서 성경에 기록된 하나님의 말씀은 옛날 이야기로만 절대 듣지 말라라는 거예요. 생각하지 말라라는 거예요. 不要认为圣经里面记载的神的话语是古代的故事， 오늘 지금 내게 나에게 주시는 말씀이다. 이걸 믿으라는 거예요. 今天此刻，这是神赐给我的话语。 그래서 히브리서 13장 8절에 예수 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 동일하시느니라. 希伯来书13章8节说，耶稣基督昨日、今日、一直到永远是一样的。 6,000년 전에 창세기 3장 15절이 지금도 살아서 동일하게 지금도 계시하고 역사하고 말씀을 듣게 하신다 이 말이에요. 6000年之前做工的创世纪3章9节，现在依然活着。他赐给我们启示做工，他让我们聆听神的话语。 왜 로마가 망했느냐? 为什么罗马？ 왜 그 위대한 페르시아 그 궁이 무너졌느냐? 为什么波斯宫倒了呢？ 역사는 여러분 시작이 있고 끝이 있다라는 겁니다. 历史是有始有终的。 성경의 역사는 창조가 있고 심판이 있다라는 겁니다. 圣经的历史告诉我们，有创造，有审。 창세기 3장 15절 그리스도는 역사적으로 예언한 바에 대한 성취로 분명히 나타나고 있다라는 겁니다. 创世纪3章9节的基督呢，是通过历史所预言的，但是呢，后来成就了。 구약 성경에 의미가 있는 그 이유, 바로 예수가 그 속에서 살아 움직이셨다 이 말이에요. 旧约圣经为什么有意义呢？因为耶稣也在那里做工。 그 살아서 움직이셨던 그 예수님이 때가 참에 사실적으로 이 땅에 육신을 입고 오셨다라는 겁니다. 在旧约活着做工的那位，到了神的时间表，道成肉身来到这世界。 그래서 말씀 속에 그리스도가 살아서 움직인다면 우리에게는 힘이 생긴다 이 말이에요. 所以呢，在话语当中，基督活着做工，那我们就会得到力量。 그래서 예배 때 그리스도를 여러분이 알아들으면 그게 힘이요, 그게 등대가 돼요, 방패가 되고 나의 시온이 되고 나의 산성이 되고 나의 목자가 되고 나의 생명의 떡이 된다 이 말이에요. 礼拜的时候听懂基督，他会成为我的力量，灯台、盾牌、西安、山寨、牧者，他会成为生命的粮。 여러분이 그리스도를 딱 느끼는 순간 그분이 희생제사로 모든 저주를 넘어가게 만드신다 이 말입니다. 当你们感觉到基督的那一刻，通过牺牲一切的咒诅会越过去。 그뿐 아니라 여러분이 그리스도를 내 몸에 아멘 하는 순간 하나님의 성전이 임하게 된다 이 말이에요. 当我领受基督说阿门的时候，我会成为圣殿。 그래서 고린도전서 3장 16절을 말하는 거잖아요. 哥林多前书3章16节。 네. 그리스도는 여러분 사이클 라인이 아니라 직선입니다. 직선의 라인입니다. 基督并不是弯曲的，而是直线。 예. 위로부터 아래로 수직과 수평을 말하는 거예요. 它十字架也是很直的。 근데 우리는 자꾸 막 헷갈리고 이리 돌고 저리 돌고 막 이러는 겁니다. 지금. 但我们总是搞混了，总是左思右想。 본체 없는 그림자는 여러분 환상일 뿐인 겁니다. 没有本体的画像就是幻想。
출애굽 사건은 예수 그리스도의 그 그림자를 말하는 거잖아요. 出埃及事件意味着耶稣基督的影子。 광야 사건, 요단 사건, 가나안 사건이 다 그리스도가 그림자처럼 눈에 보이지 않지만 실제로 움직이고 역사하셨다라는 것을 말씀하고 있는 겁니다. 旷野、约旦、迦南地，这一切都意味着基督的影子，虽然看不见，但是他实际做工了。 그래서 그림자라는 말은 본체가 있다라는 뜻입니다. 이걸 여러분이 안 믿으면 안 돼요. 내가 지금 이렇게 서 있지만 무슨 그림자가 있잖아요. 본체가 있기 때문에 그림자가 있는 거예요. 창세기 13장 26절을 들여다보세요. 사도행전 13장 26절. 오늘 본문을 잘 Công vụ 보세요. các sứ đồ chương 13 phần 26. 아브라함의 후손과 너희 중 하나님을 경외하는 사람들아, 이 구원의 말씀을 우리에게 보내셨구나. Hỡi anh em là con cháu thuộc dòng họ Abraham cùng những người trong vòng anh em cùng kính sợ Đức Chúa Trời. Thông điệp về sự cứu rỗi này đã được truyền cho chúng ta. 본체를 설명해 주는 거예요. 구원의 말씀에 뭐예요? 결론을 맺잖아요. 구원의 말씀. Lời giảng của 여러분이 sự cứu rỗi 구원의 là gì? 말씀을 들어야 Các bạn phải nghe thấy lời giảng 그분의 của 계시가 sự cứu rỗi. Thì 그분의 sự khải 능력이 huyền đó 움직여지는 và cái năng lực của Ngài mới có thể xảy ra, xuất hiện cho chúng ta. 구원의 말씀을 듣지 못하고 여러분 못 빠져나온 사람들이 출애굽할 때 못 빠져나온 사람들이 많았어요. Có rất nhiều người không thể thoát khỏi được và không nhận được sự cứu 같은 rỗi. 이스라엘 백성들인데도 불구하고 Cho dù là cùng là những người cùng là người Israel. 예수 그리스도 어린 양의 피를 발르라는 그 말을 우습게 여긴 사람은 못 빠져나왔다니까. 애굽의 장자들이 죽은 것처럼 애굽 땅에 그 어린 양 피를 바르지 못했던 이스라엘 백성들 중에도 장자들이 죽었다니까. 没有涂抹羔羊的血，像埃及人死了长子一样，以色列人当中也死了长子。 하나님의 말씀을 생명으로 받아들이고 믿어야 하나님은 여러분을 축복하시고 응답하시고 역사하시겠다라는 게 오늘의 본문입니다. 今天本文告诉我们，把神的话当作生命来领受的时候，神会祝福你们，赐给你们应允，在你们身上做工。 하나님의 말씀을 여러분 생명처럼 소중히 여겨 보십시오. 你们把神的话语当作生命一样珍惜的。 그러면 2022년은 여러분 인생이 달라져요. 那么2022年，你们人生会焕然一新。 제가 증인이잖아요. 我就是证人。 저는 야곱보다도 더 이상한 사람이었어요. 以前呢，我还不如雅各。 나는 성경을 통해서 나는 구원받지 못할 존재구나 이런 것을 저는 느꼈어요. 通过圣经，我发现我是一个不能得救的人。 그러나 저는 그리스도 그 이름 하나에 매달렸어요. 但是呢，我紧紧抓 그 이름 하나로 저와 싸웠어요. 靠着基督的名与自己征战了。 어떻게 싸웠어요? 如何征战？ 요한복음 1장 1절로 싸웠어요. Giăng trong 1/1. 말씀이 계세요. 이 말씀이 Ban đầu có ngôi lời. Ngôi lời ở với Đức Chúa 이 Trời 말씀이 và ngôi lời 나와 함께 있습니다. là một 이 vị thần. 말씀은 곧 하나님이 나와 함께 하십니다. 정말 여러분 이 속을 들여다보세요. 2절에 또 뭐라고 되어 있습니까? Phần 2. 창세기 3장 15절을 주신 그가 보세요. Ngài ở với Đức Chúa Trời từ ban 나에게 đầu. 구원받으라. Ngài nói chúng ta hãy nhận lấy sự 뱀의 cứu rỗi. 대가리를 깨라고. Hãy dẫm nát đầu con rắn. 그 말씀을 주신 그가 Người đã trao cho chúng ta lời giảng. 저의 하나님과 함께 계셨다. Và Ngài ở với Đức Chúa Trời từ ban đầu. 애초에 하나님과 함께 계셨으면 Nếu như Ngài đã ở với Đức Chúa Trời từ ban đầu thì 예레미야서 1장 5절에 모태에서 조성하기도 전에 너를 알아. 네가 배에서 나오기 전에 너를 성별하여. Đức Chúa Trời đã phân định ngươi là trai hay gái từ khi ngươi chưa xuất hiện ở trong bụng.
에베소서 1장 5절에 Ephesos chương 1/5. 그 기쁘신 뜻대로 나를 예정하사 예수 그리스도로 말미암아 자기의 아들들이 되게 하셨고 Ngài đã chọn chúng ta trước để nhận chúng ta làm con qua Chúa Giêsu Kitô theo ý muốn và điều đẹp lòng Ngài. 그래서 제 영혼 속에 Vì vậy ở trong linh hồn của tôi, 육신적 동기가 불신앙으로 일어날 때마다 진짜 버렸어요. tôi đã từ bỏ đi tất cả những thứ vô tín, những cái động cơ 김석진 목사는 về thân xác của 증거가 tôi. 남을 겁니다. 내가 만일 육신적 동기를 가졌다면 교육자들 교육 정말 제대로 시킬 겁니다. Nếu như tôi có những cái động cơ về thể xác, 내조를 두고 있습니다. tôi sẽ ép cho các mục sư của chúng ta phải làm việc chăm chỉ, 중직자들 phải nhận những cái sự huấn luyện rất là khắt khe. 그렇지 않으면 저도 인본주의 강한 사람입니다. 얼마든지 세상적 전략을 가지고 기획을 짜고 여러 가지 할 수 있는 책만 읽으면 되니까. 건들지 않았습니다. Tôi đã không động đến họ. 오해 살 만한 일도 하려고 하지 않습니다. Tôi cũng không gây ra hiểu lầm, làm những công việc gây hiểu lầm. Vì sao? 하실 일을 Vì tôi phải nhìn vào công việc mà Đức Chúa Trời sẽ làm. 그래서 기다리는 겁니다. Vì vậy tôi chờ đợi 하나님의 함께하는 말씀, Đức Chúa Trời 하나님의 말씀 luôn ở cạnh chúng ta. Lời giảng đó 뭐라고 표현하고 있습니다. đã được biểu hiện như thế nào? 창조라는 것. Đó chính là sự thiết lập, sự 그래서 sáng tạo. 말씀을 믿고 붙잡고 그 말씀 속에 있으면 그분은 나를 새롭게 창조하시고 바꿀 걸 바꾸게 하시고 치유시킬 걸 치유시키고 역사하실 것을 역사하신다 이 말이에요. Đức Chúa Trời đã dẫn dắt những thứ cần phải dẫn dắt, thay đổi những thứ cần phải thay đổi và chữa lành cho những thứ cần chữa lành. 그래서 말씀을 Vì vậy lời giảng của Chúa 16장 16절로 trong 하나님은 Matthew chương 16:16. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님 Chúa là Đấng Kitô, là con của Đức Chúa Trời hằng sống, 본체가 오셨다 이 말이에요. 말씀의 본체. chính là 그리스도. bản chất Đấng 너의 Kitô. 주 그리스도로 본체가 오셨다. Bản chất đã đến với chúng ta. 믿는 사람에게 Vì vậy, đối với những người tin vào lời giảng của Chúa, 할 수 있도록 thì 하나님이 Đức Chúa 은혜를 Trời 주셨다 이 말이에요. đã trao cho họ những ân điển để họ có thể tuyên bố được rằng Đấng Kitô, Chúa Giêsu là Đấng Kitô. 그래서 하나님의 아들이라고 표현해 놓은 거예요. 본체신 하나님을. 그래서 본체신 그리스도를 히브리서 1장 3절에 명확하게 선포해 놓았잖아요. 주는 그리스도가 바로 뭐냐? 하나님의 영광의 광채시요 그 본체의 형상이시라. 그의 능력의 말씀으로 만물을 붙드시며 죄를 정결케 하는 일을 하시고 높은 곳에 계신 지극히 크신 이의 우편에 앉아서 보좌에서 지금 믿는 자들을 통하여 역사하시는 하나님이라. 就坐在高天至大者的右边。 그리스도를 거부한 히브리인들에게 히브리서를 이렇게 기록해 놓은 거예요. Đối với những người Hebrew, những người đã từ chối Đức Chúa Trời, họ đã được ghi chép lại trong Hebrew chương 1/3. 그리스도의 주는 그리스도라는 그 하나님의 본체를 이렇게 설명해 놓는 겁니다. 그는 근본 하나님의 본체시나 하나님과 동등됨을 취할 것으로 여기지 아니하시고 7절에 보세요. Phần 7. 오히려 자기를 비워 종의 형체를 가지사 사람들과 같이 되셨고 8절에 Phần 8. 사람의 모양으로 나타나사 자기를 낮추시고 죽기까지 복종하셨으니 곧 십자가에 죽으시니. 왜 이런 일을 하셨습니까? Vì sao những điều này lại xảy ra? 여러분과 저를 구원하시고 Vì Ngài muốn cứu rỗi tôi và các bạn. Vì vậy các bạn, bất kỳ lúc nào chúng ta cũng phải
nói về Chúa Giêsu của chúng ta. 오늘 여러분의 중심 속에 그리스도가 살아서 역사하는 하나님이 함께하기를 축복합니다. 드디어 다 했다. 엄마. 자, 이것을 받아들이지 못해서 지금 본문에 바울이 안타까워 가지고 메시지를 하는 겁니다. 看今天的本文，这些人呢不领受话语，所以呢保罗叹息。 자, 27절을 보세요. 오늘 본문에 看本文27节， 예루살렘의 사건으로 인하여 그 말입니다. 因着耶路撒冷事件， 예루살렘 사건으로 십자가에 예수를 못 박아 버린 거 아니냐. 你们不是因为耶路撒冷事件把耶稣钉在十字架上吗？ 자, 그래서 예루살렘에 사는 자들과 그의 관리들이 예수와 및 안식일마다, 그 말은 뭐냐니까 알아요. 예수와 및 안식일마다 외우는 바 선지자들의 말을 알지 못하므로 외우기는 외우는데 27节，这些人呢背诵，他们知道， 그 말씀 안에 있는 것을 알지 못하므로 但是不知道话语里面的意思。 예수를 오히려 뭐예요? 받아들이지 않고 선지자들의 말을 응하게 하여. 선지자들이 뭐라고 말했지? Những người dẫn đầu đã nói gì? 믿지 아니함으로 Vì các người không tin vào Chúa Giêsu. 십자가에 달아 죽이요 Vì vậy các người đã giết Ngài lên thập tự giá. 멸망 상태로 이르게 될 것이다. Vì vậy các người sẽ trở nên thất bại. Các người sẽ gặp phải thất bại và bị diệt vong. 선지자들이 계속 메시지를 한 것을 이제 너희들이 지금 그걸 성취하기 위하여 지금 일어나고 예수를 십자가에 못 박아 죽인 장본인으로 취급하게 하는 겁니다. 왜 너희들이 죽였느냐? Vì sao các ngươi lại giết Ngài ấy? Vì sao các ngươi lại giết Ngài ấy? Vì các người không biết về Ngài. 3장 15절을 알지 못합니다. Vì các người không biết về Sáng thế ký chương 3 phần 15. 3장 18절을 알지 못합니다. 이사야 7장 14절을 알지 못합니다. Vì các người không biết Isaiah chương 7 phần 13. 마태복음 16장 16절을 알지 못합니다. Vì các người không biết Matthew 16 chương 16. 십자가에 못 박아 죽였다. Vì các người đã giết Ngài trên thập tự giá. 무서운 사건입니다. 이게. Đây là một sự kiện rất là đáng sợ. 그 이유를 모른다 이 말이에요. 성경은 외우는데. Họ đã rất là học thuộc kinh thánh rất nhiều nhưng họ không biết về lý do đó. Thật 그것이 là 죄라는 thần kỳ. Đó chính là tội lỗi. 그래서 요한복음 17장 3절에 들여다보시죠. Gioan chương 17 phần 3. 영생은 곧 유일하신 뭐예요? Để có được sự sống vĩnh cửu, họ cần phải tìm hiểu về Cha, 참 là Đức Chúa Trời thật duy nhất, 그리스도. cùng với đấng mà Cha đã phải đến là Chúa Giêsu Kitô. 참 그리스도를 모른다 이 말이에요. Họ không biết về Chúa thật sự, 대매매가 Chúa thật 머리를 sự. 깨뜨리는 참 그리스도를 모른다 이 말이에요. Vì họ không biết về đấng Kitô, người có thể đấng có thể giẫm nát đầu con rắn Sa-tăng, người đấng có thể phá hủy công việc của ma quỷ. 그리스도를 모른다 이 말입니다. 하나님 만나는 길을 모르는 하나님 만나는 길을 알 수 없어서. Họ không biết được con đường để đến được với đất nước của Đức Chúa Trời. 수 없느냐? Vì sao họ không biết 왜 con đường 하나님을 못 đó? 만나느냐? Vì sao họ không thể gặp được con đường đó? Bởi vì họ không biết đến Chúa Kitô. Họ không biết về đấng Kitô thực sự. 이스라엘 백성들이 6번씩 그렇게 무시무시한 저주와 재앙을 받았느냐? 참 그리스도를 알지 못했어. Vì sao người dân ở Israel lại gặp phải lời nguyền như vậy? Bởi vì họ không biết đến đấng Kitô. 그러나 Nhưng 그가 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이 참 복음이라 이 말. và việc mà chúng ta biết đến đấng Giêsu Kitô đó chính là một cái
phúc âm, một 구원이 cái sự cứu rỗi, sự chúc phúc 응답이라 이 말이에요. là lời đáp thực sự. 무지가 여러분 죄의 본질입니다. 시편 14편 1절에 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 하나님이 없다 하는 거예요. 그들은 부패하고 그 행실이 가증하니 Thi Thiên chương 14 phần 1. 영적 싸움을 행할 수가 없는 자. Trong lòng những kẻ ngu dại nói chẳng có Đức Giê-hô-va, việc làm của chúng bại hoại, hành vi của chúng ghê tởm. 6절에도 말씀했습니다. Hosea chương 4 phần 6. 그리스도를 아는 지식이 없음으로 망하는도다. 네가 그리스도를 버렸으니 나도 너를 버려 네 제사장이 되지 못하게 할 것이요 네가 네 하나님의 율법을 잊었으니 나도 네 자녀들을 잃어버릴 것이다. 그래서 재앙이 오는 겁니다. 사탄의 무리를 잡기 위하여 이 하나님의 전략이 나타나게 되는 거예요. 사탄의 무리들을 잡아내고 끌어서 확인시켜 주려고 오늘 이 말씀을 하는 겁니다. 그리스도를 받아들이지 않은 너희는 멸망을 받게 됐다라는 겁니다. Và những kẻ mà không tiếp nhận Đấng Kitô thì sẽ bị thục đổ và bị tiêu diệt. 도무지 Nhưng chương 8 phần 42, 43. 내 말을 왜 들을 줄을 못하는? Vì sao các ngươi không nghe hiểu lời ta? 회개가 없어서, Vì các ngươi không có sự hối lỗi, 없어서, không có sự xá tội, 죄사함이 없어서. không được sự xá 그래서 tội, 성령이 없는 것이다. không được rửa tội, và vì vậy chúng ta không có 축복합니다. được Thánh Linh. Tôi xin chúc phúc cho các bạn có thể nghe hiểu được lời này. Hôm nay 세례, các bạn hãy hối cải, 죄사, rửa tội, xá tội 이미 서론으로 다 결론까지 맺혔습니다. và hãy nói được cái lời kết đó. 그래서 마가복음 4장 11절 12절에 기록합니다. Mác chương 4 phần 11. 하나님의 나라의 비밀을 너희에게 주었으나 외인에게는 모든 것을 비유로 하나. Ngài nói anh em hiểu được điều mầu nhiệm về nước Đức Chúa Trời, nhưng đối với ngoài thì mọi điều ngọ nghe chỉ là minh họa. Phần 12. Để họ dù nhìn cũng không thấy, dù nghe cũng chẳng hiểu, và họ không bao giờ trở lại để được tha thứ. 그리스도를 거부하고 영적 싸움을 결국은 거부하기 때문에 죄 사함을 얻지 못하게 됐다. Nếu như họ từ chối Đấng Kitô thì họ sẽ không bao giờ được xá tội. 사탄의 무리들을 잡아내기 위하여 이렇게 숨겨놨습니다. 어떤 개인 누구라도 Cho dù là một cá nhân hay là một ai đó, 회개가 안 돼요. nếu như không thể hối cải thì 절대 영적 싸움이라는 건 있을 수 없어요. tuyệt đối chúng ta không thể đấu tranh thuộc linh được. 삶의 방향을 근본적으로 창세기 3장 15절 속으로 바꿔줘야 돼요. Chúng ta phải thay đổi phương hướng của cuộc đời của chúng ta. 그래서 계시록 Khải 2장 Hoàn chương 2 17절에 나와 있어요. phần 17. 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 Ai có tai hãy nghe những gì thần khí nói với các 이기는 hội thánh. 그에게는 Người nào chiến thắng thì tôi sẽ cho một ít mana giấu kín. 또 흰 돌을 Tôi sẽ cho người ấy một viên sỏi trắng. 그 돌 위에 Trên viên sỏi đó có viết một 새 danh 이름을 mới mà không ai biết, ngoại trừ người nhận. 받는 자밖에는 그 이름을 알 사람이 뭐예요? 없느니라. 반석 위에 집을 짓는 그리스도인들이 되기를 축복합니다. 교회 외에는 불가능합니다. Và những cái điều này 교회 không 안에 thể 있어야 음부의 đều 권세가 여러분을 không thể nếu ở ngoài nhà thờ. Ngoài nhà thờ ra thì tất cả đều không thể. 남은 생에 교회를 위하여 정말 영웅이 되고 역사의 인물들이 되기를 축복합니다.
Thực sự xin chúc phúc cho chúng ta để trở thành những anh hùng, những nhà lịch sử để có thể toàn tâm 내년부터는 trao 교회 cho cuộc đời mình để vì cho nhà 생애를 thờ. 충심을 다하는 충성스러운 일꾼이라는 것을 확인시켜 주십시오. Chúng ta hãy cùng xác nhận và kiểm tra lại cái sự trung thành của bản thân mình. 실존하시는 그리스도 하나님을 여러분은 믿으라는 겁니다. Và chúng ta hãy tin tưởng vào Đức Chúa Trời và thực hiện điều 그래서 đó. 마태복음 13장 Mác 10절 chương 11절에 13 나와 있습니다. phần 10. 제자들이 예수께 나와 이르되 어찌하여 그들에게 비유로 말씀하나이까? 대답하여 이르되 천국의 비밀을 아는 것이 너희에게는 허락되었으나 예수사랑교회 안에는 허락되었으나 그들에게는 아니 되었나. 그러면서 16절, 13장 16절, 17절을 열어보세요. 그러나 너희 눈으로 봄으로 너희 귀는 들음으로 보기 있도다. 내가 진실로 너희에게 이르노니 많은 선지자와 의인이 너희가 보는 것들을 보고자 하여도 보지 못하였고 너희가 듣는 것들을 듣고자 하여도 듣지 못하였느니 영적 싸움이 체질화되지 못하며 이렇게 다시 옛사람으로 돌아가는 겁니다. 그래서 율법의 행위를 강조하다가 죄의 권세로 더 얻어맞고 죽는 겁니다. Và vì vậy khi chúng ta càng nhấn mạnh về hành vi của luật pháp, chúng ta sẽ trở nên tội lỗi và chết đi. 오늘 본문 39절에 결론 나와 있습니다. Công vụ các sứ đồ chương 13 phần 39. 또 모세의 율법으로 너희가 의롭다 하심을 얻지 못하던 모든 일에도 Biết rằng mọi điều mà qua luật pháp Môi-se anh em không thể được tuyên bố là vô tội thì qua Ngài, hễ ai tin sẽ được tuyên bố là vô tội. 믿음으로 그리스도를 믿는 믿음으로 이 말은 여기에 동사가 들어 있는데 뱀의 머리를 깨트리는 사람만 의롭다 하심을 믿는. Và ở đây 네가 chỉ 안 còn 되는 걸 알고 율법을 지킬 수가 없다라는 것을 알고 어떻게 해서라도 내 이름을 힘입어 더러운 것과 싸우는 그 믿는 그 믿음으로 내가 너를 대변해 줄 것이다라는 겁니다. 그래서 도덕적인 법의 죗값은 뭐예요? 사망이잖아요. 고린도전서 이미 15장 56절에 기록되어 있잖아요. 굉장히 중요한 겁니다. 사망이 쏘는 것은 죄요, 죄의 권능은 율법이요. 오직 예수의 사건 십자가 사건을 통해서 나는 의롭다함을 입게 된 것이기 때문에 싸워주라 이 말이에요. 네. 사탄의 무리들을 네가 좀 잡아주라는 겁니다. 예수를 향하여 채찍을 가하는 자들을 위해서 한 번만 이 땅에서 너희가 싸워주라는 겁니다. 예수의 손과 발에 큰 대못으로 내리치는 그들을 위해서 조금이라도 네가 싸워줘라. 예수 얼굴에 침을 뱉고 뺨을 때리며 예수의 옷을 벗기는 그들 앞에서 조금이라도 싸워줘봐라. 그래야면 내 아버지 앞에서 내가 너에게 방어가 되어 줄게. 너는 그래도 내 이름을 의지하고 내 이름을 부르며 나를 찾았기에 나는 너의 심판대 앞에서 너를 변호해 줄 것이다. 그게 예수 사랑 교회예요. 그래서 여러분이 지금 모든 게 자유함을 갖고 사는 겁니다.
더욱더 자유와 해방 속에 있기를 축복합니다. Xin chúc phúc cho chúng ta luôn được giải phóng và được tự do. 목사님이 쪼그레다 나는데 목사 줘서 내가 미안해. 이러지 말고 더 자유하세요. 괜찮습니다. 그래야 제가 Không sao cả. 하나님께로부터 더 많이 받습니다. 은혜입니다 이게. Đây chính là ân điển của Đức Chúa 오늘 Trời. 그리스도 안에서 Có như 여러분 vậy thì tôi mới nhận được thêm rất nhiều thứ từ Đức Chúa Trời. Và xin chúc phúc cho chúng 여러분이 ta. 그리스도의 옷으로 하나님이 입혀놓았기 때문에 Vì chúng ta đang mặc lên chiếc áo mà Đức Chúa Trời mặc 여러분에게는 cho. 모든 저주와 Nên tất cả 재앙을 mọi tai ương 넘어가도록 và 하나님의 sự nguyền rủa 은혜를 các bạn đều có 건너뛰어 thể vượt 주신 qua được. Đó chính là ân điển của Đức Chúa Trời trao cho chúng ta. 그래서 마지막으로 Vì vậy, về 40절을 cuối cùng, phần 우리에게 딱 끝내는 40 삼가하라. đó là hãy 그런즉 너희는 선지자들을 통하여 말씀하신 것이 vì 너희에게 thế hãy cẩn thận 미치지 않도록 để điều sau đây trong sách của các nhà tiên tri không xảy đến cho anh em. 당하는 자가 되지 않도록 나쁜 쪽에 성취시키는 자로 선택을 받지 않도록 오른편의 강도가 예수를 향하여 저주한 그런 사람으로 선택받지 않도록 예수를 향하여 십자가에 못 박아 죽으라고 외치는 자가 되지 않도록 삼가. 이게 영적 싸움의 비밀입니다. 복음을 멸시해서 구원받지 못할까봐 너희는 삼가하라. Các người hãy cẩn thận để với tất cả những điều mà trong sách các nhà tiên tri sẽ không xảy đến cho mọi người. 오늘 하나님의 은혜 Hôm nay ân điển của Đức Chúa Trời, 잊지 말고 chúng ta đừng quên nó. 구원받는 날이 되기를 Và ngày hôm nay chúng ta sẽ trở thành một ngày có thể nhận được sự cứu rỗi. Xin chúc phúc cho tất cả mọi người. Hỡi Đức Chúa Trời hằng sống, 율법의 행위가 아닌 그리스도를 믿는 믿음으로 자라날 수 있도록 예수 사랑 교회를 축복해 주시는 참 감사와 영광을 살아계신 하나님께 돌립니다. con xin dâng sự tán dương lên và sự cảm tạ cho Đức Chúa Trời, người đã cho chúng con được có đức tin vào Chúa Giêsu Kitô. 두려움으로 떨 수밖에 없는 수많은 사건 속에서 Cho dù trong tất cả những sự kiện với nhiều lỗi lo sợ, nhưng sự khải huyền của Đức Chúa Trời và lời nói của Đức Chúa Trời sẽ được hoàn thành thông qua chúng con. Con xin cảm tạ Ngài. 만 백성을 구원하시고자 하시는 그 역사 속에 우리를 하나님의 자녀로 삼아 주셨사오니 하나님의 시간표를 보고 하나님의 계획 속에서 날마다 가장 매력적인 전도자의 길을 갈 수 있도록 성령 충만을 더하여 주옵소서. Xin hãy trao cho chúng con ân điển và sự sung mãn Thánh Linh để chúng con đi được vào con đường, để có con đường và kế hoạch và thời gian biểu của Đức Chúa Trời để trở thành con cái của 하나님이 Ngài. 나를 구원하시려고 십자가 사건을 통하여 나의 죽음을 담당하시고 이제는 부활의 생명으로 영원히 살게 해주셨사오니 그 사실을 하나님의 역사 속에 내 마음의 중심에 두고 날마다 성령 충만을 가지고 살아갈 수 있도록 축복해 주옵소서. Và xin hãy chúc phúc cho chúng con luôn được có cái tấm lòng và nhận được Thánh Linh vĩnh cửu và sung mãn của Thánh Linh, để chúng con có thể sống với trọng tâm trái tim mình ở trong sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời, có được cuộc đời vĩnh cửu trong sinh mệnh và được hồi sinh. 가운데서 부활하셨다라는 그 엄청난 확신 속에 그리스도를 날마다 내 몸에 영접하여 성령의 사람으로 살게 하시고 Xin Ngài 율법으로는 언제나 나를 죽이고 은혜로 사는 자가 되게 하옵소서. và xin cho chúng con được sống trong sự dẫn dắt vĩnh cửu của Đức Chúa Trời, rằng chúng con khẳng định được rằng Đức Chúa Trời đã đến để cứu cho chúng con thông qua tập tự giá. 죄 사함을 받고 하나님의 역사로 사는 자가 되게 하옵소서. Và xin cho chúng con luôn nhận được sự xá tội của Đức Chúa Trời. 예수 사랑 교회 안에다가 복음 중에 복음을 허락해 주셨사. Vì Ngài đã cho phép chúng con nhận được phúc âm ở trong nhà thờ. 언제나 그리스도 그 생명 속에 결합하여 세계 복음화 이루어 나가게 하옵소서.
Vì vậy chúc cho chúng con luôn được kết hợp với sinh mệnh ở trong nhà thờ và hướng 우리 lên phúc âm hóa cho toàn thế 우리 giới. 렘넌트들을 축복해 주옵시고. Và xin hãy chúc phúc cho tập thể ở 전 những 세계 người hướng 흩어진 đến sự phúc âm 모든 hóa cho toàn thế giới. Và 예수 cho 사랑 tất 교회 cả những gia độc, 선교사들과 những gia đình, những thánh đồ 세계 giải rác 복음을 trên khắp thế 위하여 giới 쓰임 받는 전도 제자들에게 và tất cả 동일한 những 은혜가 môn đồ 오늘 đang 임하여 hướng đến phúc âm 주옵소서. hóa cho toàn thế giới. 우리의 죄악상을 날마다 확인하고 Chúng con xin xác nhận lại cái sự tội lỗi của chúng con mỗi ngày. 자신과의 영적 싸움을 통하여 하나님 말씀에 순복하는 자 되게 하옵소서. Và cho chúng con trở thành những người có thể thuần phục vào lời giảng của Chúa, đấu tranh thuộc 예수 linh với bản 그리스도의 thân 이름으로 mình. 기도합니다. Con cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Kitô. Amen.